มิวมิวมิวมิวมิวไม่ไหวไม่ได้มิวมิวมิว มิว
Nào, để tôi chuẩn bị về nha mình nhá. Nào, chuẩn bị về đâu Miu. Đi, nào Miu, tôi đi. Đi. Đi, đi, đi. Đi chân nào. Ê Miu, các bạn. Cẩn thận nhá mình nhá. Miu ở nhà để anh đi chợ nhá. Hôm nay Miu đi rừng mệt rồi. Thế ở nhà thôi, biết chưa? Nhá. Ngoan ở nhà, trong nhà nhá. Biết chưa? Nhá. Đấy, ngồi cả buổi. Ngồi cả buổi. Này nhà kia ăn quả chưa? Này, Không giấy toàn sạch đấy. ăn một quả. Hai lần. Đúng rồi. Cái giờ đi quay
Em cháu này nó là đại của béo rồi. Có bán không? Thì người em mua một ít. Có bán mà chị ơi. Quen ăn rồi. Quả đấy, không ăn quen không? Đi hỏi biết. Bà, quả chưa này là con này đâu cháu? Bà Dương ơi, bà Dương, hai quả hôm nọ cháu 1-2 cân nhá. Đi lấy. Ôi, cái bóng của chị cân này nữa. Đây cô ơi, có 5 lạng. Em xuống trường bây giờ ấy, bác sĩ bằng lái xe kiểu này phải kiểu này phải làm bác sĩ rồi. Đây, ôi, không nhận ra, chị cho em cái túi đi. Chúng đâu chứ phá ơi. Đây bà ơi, của bà đây, 5 lạng. Uống đi chị ơi. Không, nó chưa già đâu bà, cái quả này ấy. Vâng. Cái quả đấy chị ơi. Nó nhặng nhặng đắng mà. Quả đấy chị ơi. Quả đấy bà. Không phải đâu, quả đông dùng các bạn. Bà biết quả này đúng không? Này giả được đấy. Đúng là quả này đáng, cũng hơi đáng đấy mày bán đấy. Quả này nhanh đáng mà. 60 nghìn cân. Muốn lại. Một lạng ăn. Ai cho mày xem ở đây. Mang vào chợ không ngồi đây. Đây của bà. Mua được nhiều đồ đấy. Cô chưa ăn bao giờ, cho cô 2 lạng. À, lấy 2 lạng. Xem mà về ngon là sau đấy. Rồi, cô phải nấu
ăn ngon mà cô. Còn nấu thịt gà nó ngon đủ không? Hôm nay bán này vừa bán phải cho nó nhanh. Vâng ạ. Ông lấy đi. Cho nước Ngon lắm. Ông nào ăn này ngon không? Cô nhá. hôm nọ thì Quả quả nhung đúng không Ăn gì đâu ơi. ạ? Cái này thì ăn nấu canh ăn rồi nấu với thịt. Nó 82 nghìn tư. Nó kiểu đáng vào cái gì? 84 nghìn. tổng 80. Vâng. 84 nghìn. Quả cái ăn 8 nghìn. Cái gì đi? 78 nghìn đâu rồi. Quả bé bé. Quả đây dễ tính. Ê. Tới đủ rồi. Quý á? Nhà ai hả? Quý nhà á? Không biết. Quý nhà mà đi cất về này vừa bán rồi. Của ông là 70 nghìn nhỉ? Dâu đi em ơi. Bây giờ là bê tông đường rồi mà. Ốm em ơi. Chơi trồng rau chị. Đây. Đây, Ăn đi em quả đi. quả này lấy về canh ăn. Mà nấu lên hết trời lắm ngày đâu. Cái nào bị bánh trắng rồi. Cái này nó bự trắng thẳng ra rồi. Trắng mà cái cháu bánh thế kia trắng rồi. Vâng, có canh nó lại khác mà. Đâu nữa không? Còn rau nữa không? Nhung ơi mua về ăn. Ăn như nào? Cho vào đâu. Bà ơi. Bà gì nhỉ? Bà Nguyên này. Bà Nguyên. Bà Nguyên này. Bà Nguyên. Ơi. Chắc hôm nào thấy cháu đeo cái vòng đẹp quá bà mua phải không? Ừ. Đấy, vòng bạc thôi đây. Không đâu phải vòng đấy. Không, tối nào chị không lấy vòng của em à? Bao nhiêu cái vòng đấy? Cái vòng của em ơi bị chuẩn đấy. Xa thì ai nhìn thấy là cái vòng của em là vòng bạc thật đấy. 12 đồng tiền bạc. Vòng bạc đấy bán lại cho 12 bằng trị giá bằng 2 đồng lại cho đâu cũng được mà. Cho đâu cho cả đầu cũng được mà. Bao nhiêu một cái chị Nguyên? Đóng bao nhiêu cái? Có 1,3 triệu thôi. 1,3 triệu. Cái vòng tóm đầu chị cô đeo ấy. Là vòng bạc thật mà. Lúc cái ra cả chợ này không gấp kìa. Nhật tôi làm nào? Ăn nổi nổi. Ăn nổi nổi. Không cái đó cái ngon không? Bóc cái này nó ấy rồi thì dễ bóc nhỉ? Có cái này đẹp đấy bà. Của nhà nào mà Thì chưa về là lấy rồi đây. nhà ngoan ấy. Cái nơi này ổi đi. Cái quả đi bà. Cái áo gà cái này thì ăn kiểu gì? Để bà giúp bạn. Mềm bữa nay năm ngoái lắm. Bây giờ đông. Phải đợi. Bán giống lại. Lên thuốc. Sư đấy. Nhưng mà anh không biết cái trong
Không dấu gì không? Nhảy vào, tưởng là họ vào một tí tí họ ủng hộ mỗi người 5 cân. Thật ra đừng có mà đùa nha. Đây bà ơi. Đây bà ơi. Bà ơi, hôm nay chưa được còn về còn phải đi lấy lá đây này. Nên là không làm được là chạy mất. Còn Nhung chị ơi. Cái quần cái bao của người ta đi bỏ mất vào đấy nó chả nhem hết à. Bao nhiêu đấy? 20.000 ạ. Ôi sao các Nhiều hạt lắm. ý gì? 110.000. Thế bà vẫn còn 10 này đó. Bà luôn đi ạ. Quả này ăn ngon lắm em ạ. Đâu đây ngừ? Cho em 1 cân ạ. Cái này 1 cân gì? Rau đấy mà ngon. Bát 18. Đâu có. Bát 98. Con em ạ. Đừng có 98. Chẳng ra tính này. Còn này là quả gì anh? Bát đạp nào? Ngon lắm cái nào? Cái lạc thì ngon lắm, không một lạc. Cái này đố gì đấy? Quả đấy chị ơi. Chả thấy quả này bao giờ. Quả này là quả của cái rau sắc nhùng ấy là không? Vâng. Cái này đi thái mất nhiều thời gian lắm. Vâng. Ê, nhiều anh lấy à? Hồ lê ôi à chị ơi. Ôi. Trên đây này. Quả này cô ơi. Trời, quả này bán bao nhiêu? Bán 60.000 thôi. Có bò đâu? Quả này ăn thế nào? À, còn quả này thì cô về cô cứ đứt từng quả ra như này cô này. À, xong là nấu à? Hay là xào? Cô nấu với thịt gà ấy. Nấu thịt gà, nấu với thịt gì cũng được nhỉ? Vâng. Cô Ăn nó có vị gì? nó ăn có vị nhặng nhặng, đắng đắng ngọt ngọt. Ăn ngon lắm. Quả này là lấy ở trên rừng à con? Vâng, quả này lấy trên rừng. Lấy cho cô 5 lạng. 5 lạng ạ? Ờ. Vâng. Có đi chợ à có?
À mua thì mua quần áo cho bà. Năm cái gì? 62 rồi. Này thì cô Ngon lắm ấy nhở? Em bao nhiêu? Đấy, đúng 5 lạng. Đó thì 12 có 5 ấy. 5 lạng. 30.000. 6 năm thôi. 5 lạng là 30.000. Cầm cô nhé. Xin nhé. Rau mà cả mà rau. Đây lấy 2 quả cuốn này đưa đi. Miu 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 miu. Miu. Đây nhà ngoan không? Đi vào đây đi.
Miu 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 Miu. Miu về đây. Ăn thôi. Miu. Nào, ăn thôi. Miu. Ngon không? Ừ.